Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thỉnh đại chúng đồng lắng nghe lời dạy của Đại Lão Hòa Thượng Pháp Sư Tịnh Không với chủ đề Không nhớ ác xưa. Phật Đà nói với chúng ta: không nhớ ác xưa, không ghét người ác. Thời đại hiện tại, chúng ta nhất định phải hiểu được đạo lý này, nhất định phải tuân thủ. Ngày trước họ tạo ra tất cả việc ác, không nên nghĩ tưởng họ là một người ác. Chúng ta phải có thể bao dung họ, phải có thể lượng thứ họ, không nên để họ ở trong lòng càng là tà ác. Chúng ta càng phải thành kính đối với họ. Chân thành có thể cảm hóa người. Giáo dục không phải gì khác, giáo dục chính là cảm hóa. Cảm hóa là dùng chân tâm, tâm chân thành thì mới có thể đạt được. Cho nên, tôi thường hay nói, giáo dục của cổ thánh tiên hiền là làm cho bạn hồi phục sức khỏe. Thân thể này của chúng ta có chỗ nào tê dại, không cảm giác, chúng ta phải nghĩ cách làm cho nó hồi phục. Không thể như thủ thuật, như ngoại khoa của nước ngoài. Chỗ nào không được thì cắt bỏ. Cắt thì chẳng phải là tàn phế rồi sao? Đó không phải là giáo hối của Thánh Hiền. Giáo hối của Thánh Hiền là để cho nó hồi phục lại bình thường. Cho nên đối với người ác, không thể đem họ khai trừ đi, phải đem họ tiêu diệt không thể nào. Phải làm cho họ biến thành người tốt. Đó là thành công của giáo dục. Hóa ác thành thiện, hóa thù thành bạn, hóa oán thành thân, hóa mê thành ngộ, hóa phàm thành thánh. Giáo dục này mới thành công. Bạn xem thấy giáo dục của Nho, Phật đều dùng phương pháp này, quyết không dùng thủ thuật ngoại khoa. Con người này không tốt thì giết đi, không cần họ nữa. Bạn giết đi thì rất đơn giản. Oán hận đó của họ vẫn còn đời sau, lại đến đời đời kiếp kiếp, oan oan tương báo, không hề ngừng dứt. Việc này thật đáng sợ. Đây là gì vậy? Không hiểu rõ chân tướng sự thật. Người không hiểu nhân quả báo ứng, họ mới dám làm như vậy. Vậy thì quyết định không thể giải quyết được vấn đề. Chúng ta đọc lịch sử, biết được Từ Hy Thái Hậu, bà đến là để báo thù. Bà muốn tiêu diệt đi triều nhà Thanh khi nhà Thanh lập quốc. Lúc đó vẫn chưa nhập khoan. Họ Diệp Xích Na La là một tộc nhỏ. Nhà Thanh đã diệt mất tộc này. Tộc trưởng của họ khi bị giết, ngước mặt lên trời mà thề rằng: trong tộc của ta, cho dù còn sót lại một người nữ, cũng phải báo thù. Từ Hy Thái Hậu chính là họ Diệp Xích Na La. Triều nhà Thanh biết được sự việc này, ngay lúc phát thệ đều biết. Cho nên trong cung đình của họ có định ra một điều luật là người của họ Diệp Xích Na La quyết định không thể vào cung. Mãi đến năm Hàm Phong, họ lập quốc đã hơn 200 năm. Hơn 200 năm đều không có việc gì.
Mọi người cho rằng lời thề đó đại khái đã không có vấn đề nữa, liền tiếp nhận bà tiến cung. Khi bà tiến cung, hàm phong hoàng đế, biết bà họ Diệp Xích Na La, nhưng cũng tiếp nhận bà tiến cung. Sau cùng vẫn là diệt mất đi nhà Thanh. Bạn xem, oán hận này của họ có thể đợi đến 200 năm, đợi đến khi bạn sắp suy rồi, vẫn phải tiêu diệt bạn. Vì vậy, oan gia nên giải, không nên kết. Người chân thật, thông minh, tâm địa hiền lương, quyết định không nên kết oán thù với người. Con người này cho dù hại ta, giết ta, ta cũng không hận họ, ta cũng không có tâm báo thù. Bạn liền có thể đi làm Phật. Bạn phải biết, khi oan oan tương báo, bạn báo thù này liên lụy đến bao nhiêu người khác bị hại. Bạn vẫn phải là người chịu trách nhiệm nhân quả. Sự việc này thật đáng cẩn trọng, không nên làm. Trích đọc từ bài giảng Chính Mình Phải Làm Gương. Người giảng Đại Lão Hòa Thượng Pháp Sư Tịnh Không. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin thành kính tri ân. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo.